con trai của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ xuất hiện trên sân khấu và nói con chỉ nhận ra cha là người cho con cuộc sống và nuôi dưỡng con, khiến Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào rơi nước mắt dưới ánh đèn rực rỡ của sân khấu hoành tráng. Buổi lễ vinh danh những nghệ sĩ xuất sắc của năm đang diễn ra trong không khí trang trọng, xúc động và đầy cảm hứng. Hàng trăm khán giả, phóng viên và những người hâm mộ đều dõi theo từng khoảnh khắc, từng lời nói được cất lên, nhưng không ai có thể ngờ rằng giây phút đáng nhớ nhất, cảm động nhất của đêm hôm đó lại đến từ một cậu bé nhỏ nhắn, với đôi mắt trong veo và giọng nói run run nhưng đầy chân thành. Con chỉ nhận ra cha là người cho con cuộc sống và nuôi dưỡng con. Khi tiếng nói ấy vang lên, khán phòng như nín thở. Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ mạnh mẽ, kiên cường và xinh đẹp, bỗng khựng lại giữa ánh đèn. Đôi mắt cô chớp nhẹ, môi mím chặt, rồi những giọt nước mắt long lanh bắt đầu lăn dài trên má. Trong giây phút ấy, mọi hào quang sân khấu, mọi ánh nhìn ngưỡng mộ dường như tan biến, chỉ còn lại một người mẹ, đứng lặng nhìn con trai mình, bằng tất cả yêu thương và xúc động không thể giấu nổi. Cậu bé ấy chính là con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, kết tinh của một tình yêu từng khiến cả châu Á ngưỡng mộ. Sau bao biến cố, sau những lời đồn đoán, chia ly và im lặng, người ta vẫn luôn tin rằng giữa họ vẫn tồn tại một sợi dây vô hình, đó là đứa con trai nhỏ đáng yêu này. Khi cậu bé bất ngờ được mời lên sân khấu, ban đầu mọi người chỉ nghĩ rằng đó là một phần trình diễn nhỏ, nhưng không, cậu không đọc kịch bản, không hát, không diễn, chỉ nói bằng chính tấm lòng của mình. Giọng cậu hơi run, nhưng từng chữ lại như mũi dao nhỏ xuyên qua trái tim của hàng ngàn khán giả đang lặng im bên dưới. Phùng Thiệu Phong, ngồi ở hàng ghế khách mời phía trước, cũng không thể kìm được xúc động. Ánh mắt anh hướng lên sân khấu, nơi cậu con trai đang đứng giữa hai thế giới, một bên là mẹ, một bên là cha. Anh khẽ cúi đầu, nụ cười pha lẫn buồn bã, dường như trong khoảnh khắc đó, những ký ức của một gia đình nhỏ, những buổi sáng cùng nhau ăn sáng, những buổi tối kể chuyện cho con nghe, những ngày mưa cùng ngồi xem phim trong căn nhà ấm áp, tất cả ùa về, như một cuốn phim chậm rãi chiếu lại trong tâm trí anh. Triệu Lệ Dĩnh lúc này không còn là ngôi sao hạng A, không còn là nữ diễn viên quốc dân, cô chỉ là một người mẹ, yếu đuối, nghẹn ngào, vừa muốn chạy đến ôm con, vừa cố giữ sự bình tĩnh để không làm khán giả thấy cô gục ngã. Khi cậu bé quay sang nhìn cô, đôi mắt ấy thật giống cô, ánh nhìn sáng, tròn và sâu. Mẹ ơi, con yêu mẹ, và con cũng yêu cha. Câu nói nhỏ như một nhát chạm vào trái tim đang rung lên của cô. Khán giả bên dưới đồng loạt rơi nước mắt, không ai nói gì, chỉ có tiếng vỗ tay kéo dài, không phải cho danh hiệu, không phải cho giải thưởng, mà cho tình cảm chân thành của một đứa trẻ, cho tình yêu vẫn tồn tại đâu đó trong lòng hai người trưởng thành. Khi chương trình tạm nghỉ, Triệu Lệ Dĩnh bước xuống sân khấu, cậu con trai nhỏ chạy đến, ôm lấy mẹ thật chặt, cô cúi xuống, ôm con vào lòng, nước mắt vẫn còn lăn dài. Phùng Thiệu Phong lúc ấy cũng bước lại gần, ba người, một gia đình từng tan vỡ, giờ lại đứng cạnh nhau, trong ánh sáng mờ của hậu trường, trông như một bức tranh yên bình mà ai cũng muốn lưu giữ. Anh khẽ nói, con nói đúng, cha chỉ muốn con có một cuộc sống hạnh phúc, còn mẹ con luôn là người cha tôn trọng nhất. Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh, không đáp, chỉ khẽ gật đầu. Trong mắt cô có chút lặng im, nhưng cũng có ánh sáng, từ ánh sáng của sự bao dung, của tình cảm đã từng đau đớn nhưng vẫn còn ấm áp trong tim. Sau buổi lễ, mạng xã hội ngập tràn hình ảnh của họ, cư dân mạng bàn tán không ngớt, người xúc động, người tiếc nuối. Nhiều người bình luận có lẽ họ vẫn còn yêu nhau, chỉ là chưa thể nói ra. Nhìn ánh mắt của Phùng Thiệu Phong khi con trai nói, tôi đã hiểu, tình cảm ấy vẫn chưa từng phai. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô im lặng, không lên tiếng, không phản hồi, chỉ đăng một bức ảnh bàn tay nhỏ nắm lấy tay cô, kèm dòng chữ tình yêu không cần lời nói, chỉ cần hiện diện. Ngày hôm đó, có lẽ không chỉ cô, mà cả Phùng Thiệu Phong và khán giả đều nhận ra, tình yêu dù đã tan vỡ, vẫn có thể hóa thành tình thân, thành ký ức, thành một đóa hoa nở trong tim, vĩnh viễn không tàn. Cậu bé vẫn nắm chặt tay mẹ, hồn nhiên nở nụ cười, còn Phùng Thiệu Phong lặng lẽ đi phía sau. Ba người cùng bước ra khỏi khán phòng, giữa ánh đèn vàng dịu của buổi tối. Gió nhẹ thổi qua, mang theo dư âm của một đêm đầy cảm xúc, nơi nước mắt, tình thương và ký ức đan xen thành một câu chuyện không hồi kết. Và ai đó trong đám đông đã thì thầm, có lẽ đôi khi một gia đình không cần phải hoàn hảo, chỉ cần còn có tình yêu, thế là đủ. Sau buổi lễ đầy cảm xúc, sân khấu dần tắt đèn, dòng người lần lượt rời đi, chỉ còn vài ánh đèn hậu trường còn sáng mờ. Triệu Lệ Dĩnh thay chiếc váy dạ hội rực rỡ bằng bộ đồ đơn giản, tóc cô buộc nhẹ phía sau, gương mặt vẫn còn phảng phất nét xúc động chưa kịp tan. Cậu con trai nhỏ nắm chặt tay mẹ, còn Phùng Thiệu Phong đứng cách đó vài bước, im lặng nhìn hai mẹ con. Ánh mắt anh dịu dàng, lặng lẽ như đang sợ phá vỡ sự bình yên mong manh vừa tìm lại. Để anh đưa hai mẹ con về nhé. Giọng Phùng Thiệu Phong trầm ấm, nhẹ nhưng đầy thành ý. Triệu Lệ Dĩnh thoáng khựng lại, ánh mắt lướt qua anh, do dự một giây rồi gật đầu. Đưa chiếc xe đen lặng lẽ rời khỏi khu vực tổ chức sự kiện, chạy giữa con đường vắng đêm. Ngoài cửa kính, thành
thành phố vẫn sáng nhưng bên trong xe chỉ có tiếng thở và những suy nghĩ không thành lời. Cậu bé ngồi giữa, tay ôm món đồ lưu niệm nhận được tại buổi lễ, thì thoảng nhìn sang cha mẹ, hồn nhiên hỏi, cha ơi, hôm nay con nói có sai không? Phùng Thiệu Phong mỉm cười, khẽ xoa đầu con, không, con nói rất đúng, cha tự hào về con. Triệu Lệ Dĩnh nhìn sang, trong mắt cô ánh lên chút ấm áp, dường như đã lâu lắm rồi, cô mới thấy hai cha con nói chuyện tự nhiên như vậy. Một quãng im lặng lại bao trùm, chiếc xe chạy chậm hơn khi đến gần khu phố cũ nơi trước kia họ từng sống chung. Căn hộ ấy vẫn còn đó, ánh đèn ở ban công vẫn sáng vàng nhạt, hệt như bao năm trước. Phùng Thiệu Phong liếc nhìn, khóe môi khẽ cong, nhưng giọng nói lại đầy nuối tiếc. Anh vẫn nhớ, buổi tối nào em cũng thích ngồi ở ban công này đọc kịch bản, còn anh thì làm trà cho em. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, một nụ cười rất nhẹ nhưng đủ khiến tim ai đó nhói lên. Lâu rồi anh vẫn vậy, vẫn thích nhắc chuyện cũ vì đó là khoảng thời gian đẹp nhất. Anh đáp, mắt nhìn thẳng ra phía trước, giọng trầm xuống. Dù sau này thế nào, anh cũng không thể quên được em, không thể quên được gia đình này. Không khí trong xe trở nên lặng lẽ đến mức có thể nghe thấy tiếng tim đập. Triệu Lệ Dĩnh quay mặt sang cửa sổ, tránh ánh nhìn của anh. Đôi mắt cô dần đỏ hoe, cô muốn nói gì đó, nhưng rồi lại im lặng. Bỗng cậu bé lên tiếng, giọng hồn nhiên nhưng khiến cả hai người lớn đều sững lại. Cha ơi, mẹ ơi, sau này chúng ta có thể cùng ăn cơm mỗi ngày không? Triệu Lệ Dĩnh quay sang nhìn con, nghẹn ngào không nói nên lời. Phùng Thiệu Phong khẽ đưa tay ra sau ghế, chạm nhẹ vào vai con trai, nói bằng giọng rất dịu, nếu con muốn, cha sẽ cố gắng, nhưng điều quan trọng là mẹ con có đồng ý không? Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh thật lâu, đôi mắt cô ánh lên nhiều cảm xúc, lẫn lộn giữa hoài niệm, thương yêu và cả nỗi sợ. Cô khẽ nói, giọng run run, Phong à, có những chuyện, không phải muốn là có thể quay lại. Chúng ta đều đã thay đổi. Anh mỉm cười buồn, anh không mong quay lại như xưa, chỉ mong em đừng tránh anh mãi, anh chỉ muốn được cùng em chăm sóc con. Câu nói ấy như một lời thú nhận nhẹ nhàng, chân thành đến mức khiến không khí trong xe trở nên ấm áp hơn. Cậu bé vẫn vô tư, dựa vào vai mẹ, rồi tiếp đi lúc nào không hay. Ánh đèn đường hắt vào, chiếu lên khuôn mặt nhỏ bé ấy, giống mẹ đến lạ, từ ánh mắt đến nụ cười. Phùng Thiệu Phong dừng xe trước căn hộ của Triệu Lệ Dĩnh, anh tắt máy, quay sang, giọng nhỏ như sợ đánh thức con, em vất vả nhiều rồi, dù thế nào, vẫn luôn ở đây, nếu em cần. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống, cẩn thận bế con ra khỏi xe. Khi cô vừa định đóng cửa, Phùng Thiệu Phong bất chợt gọi, Lệ Dĩnh. Cô dừng lại, quay đầu, ánh mắt họ chạm nhau, chỉ một giây thôi, nhưng như chứa cả một bầu trời ký ức. Anh cảm ơn em, vì đã cho anh một đứa con tuyệt vời như vậy. Cô mỉm cười, giọng khẽ đến mức gần như là gió thoảng, cảm ơn anh, vì đã từng yêu em. Rồi cô khẽ gật đầu, quay người bước đi, cánh cửa đóng lại, để lại Phùng Thiệu Phong ngồi trong xe, lặng im nhìn bóng dáng hai mẹ con dần khuất sau hành lang. Anh dựa đầu vào vô lăng, thở dài, ngoài kia, mưa đêm rơi nhẹ, hòa vào ánh đèn mờ khiến khung cảnh càng thêm buồn mà đẹp lạ. Trên ghế sau, chiếc khăn tay nhỏ của con trai bị bỏ quên, anh nhặt lên, khẽ siết trong tay, mùi hương quen thuộc, mùi của Lệ Dĩnh vẫn còn vương lại. Anh nhắm mắt, thì thầm, có lẽ tình yêu không cần phải ở bên, chỉ cần còn tồn tại là đủ rồi. Câu chuyện khép lại trong sự lặng im, nhưng người ta biết rằng giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu ấy chưa bao giờ thật sự kết thúc. Nó chỉ biến đổi, trưởng thành và ẩn sâu trong lòng họ, như một ngọn lửa âm ỉ, dịu dàng mà dai dẳng, soi sáng cả những ngày cô đơn nhất.